Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong diễn biến mới nhất của Tuyệt Thế Đường Môn 2, tại trận đấu lại thứ 3 khi đối mặt với Học viện Chính Thiên, Từ Tam Thạch đã bộc lộ ra sức mạnh đến từ vũ hồn có huyết mạch thần thú Huyền Vũ. Khi ở trạng thái Huyền Vũ giác tỉnh, tất cả hồn kỹ đều sẽ mang theo lạc ấn của thần thú mà kích phát ra. Điều này làm tất cả mọi người đều phải ngưỡng mộ. Và giống như Từ Tam Thạch, bản thân đều là thành viên dự bị của đội Sử Lai Khắc Thất Quái chính thức, thì Bối Bối cũng không phải là người mà đối thủ của hắn có thể xem thường. Trong vòng đấu 3 của trận đấu này, Bối Bối đã bạo phát ra sức mạnh của Hoàng Kim Thánh Long. Chuyện này khiến Thiên Mộc Băng Tầm và Băng Đế cũng phải thất kinh. Vậy, quá trình này diễn ra như thế nào? Ngay bây giờ, hãy cùng mình tìm hiểu nha! Lúc bấy giờ, Bối Bối, Hoắc Vũ Hạo và Vương Đông đang chật vật đối phó với 3 người của Học viện Chính Thiên. Trong đó, đối thủ của bọn họ là Thượng Quan Tàn, Diễm Nhi đều là hồn tôn cấp 46. Ngoài ra, còn có Diệp Vô Tình là hồn vương cấp 58. So sánh với độ của bọn họ thì thực lực giữa hai bên có sự chênh lệch không hề nhỏ. Thế nhưng, chiến ý và sự quyết tâm của Sử Lai Khắc thì chưa bao giờ tỏ ra yếu thế. Khi Diệp Vô Tình phóng thích ra hồn kỹ thứ tư của hắn, Hoàng Kim Tả Thủ, Bối Bối đã mạnh mẽ kháng ngạnh nhưng vẫn bị áp chế. Thế vậy, hắn vô cùng tức giận, hồn hoàn thứ 3 trên cơ thể lóe sáng, hồn kỹ từ hồn hoàn ngàn năm, Lôi Đỉnh Chi Nộ kích phát ra. Tác dụng của Lôi Đỉnh Chi Nộ là trong một thời gian nhất định có thể gia tăng thực lực của hồn sư Lam Địa Phách Vương Long, lôi điện lực tăng 100%, hồn lực tăng 50%. Có thể nói, khi trong trạng thái Lôi Đỉnh Chi Nộ, thực lực của Bối Bối mới thực sự bùng nổ, lôi điện vốn đang ở thế hạ phong, bỗng nhiên bùng nổ phá tan sự áp chế của Hoàng Kim Tả Thủ, tràn về phía Diệp Vô Tình. Chứng kiến một đòn này, Diệp Vô Tình phóng thích ra hồn kỹ thứ 5, Hoàng Kim Điệp Vũ. Khoảnh khắc này đây, hai thành viên còn lại của Học viện Chính Thiên cũng đã lui về sau lưng gã. Sở dĩ bọn họ làm như vậy là hoàn toàn có tự tin một cách này sẽ có thể chiến thắng Học viện Sử Lai Khắc. Trong nháy mắt, Hoàng Kim Điệp Vũ nháy mắt bay lên, sau đó từng phiến ảo ảo bay về phía Bối Bối như nước lũ. Lúc này, bất kể là Hoắc Vũ Hạo hay Vương Đông lúc này cũng cảm thấy tuyệt vọng. Cho dù bọn họ còn sử dụng được Hoàng Kim Lộ thì mọi chuyện trước mắt không thể thay đổi nữa. Bối Bối đối mặt với hồn kỹ vạn năm Hoàng Kim Điệp Vũ vẫn không hề lùi bước, nụ cười ôn hòa dần trở nên cuồng ngạo. Hắn và Từ Tam Thạch đều là đệ tử dự bị của đội Sử Lai Khắc Thất Quái chính thức thì thực lực sao chỉ đơn giản như vậy. Bối Bối lớn tiếng hét lên, "Tiểu sư đệ, chuẩn bị phối hợp với ta." Lời vừa dứt, lôi điện quanh người hắn nháy mắt đều hóa thành màu vàng. Ngay sau đó, vảy rồng ở tay phải đang trong trạng thái Lôi Đỉnh Chi Nộ bỗng nhiên lan rộng bao phủ khắp cơ thể, hơi thở của hắn cũng biến đổi long trời lở đất. Giờ khắc này đây, một dạng kiêu ngạo xen lẫn bá đạo, còn muốn vượt xa khí thế vương giả bình thường xuất hiện trên gương mặt vị đội trưởng của nhóm Thất Quái. Vũ hồn Lam Địa Phách Vương Long đã tương đối mạnh mẽ, nhưng lúc này còn biến đổi tuyệt vời hơn nữa. Hơi thở khủng bố ấy thậm chí so với Cực Hạn Chi Băng của Hoắc Vũ Hạo cũng không hề yếu thế. Thế vậy, Thiên Mộc Băng Tầm và Băng Đế gần như đồng thời vang lên trong đầu. Hoắc Vũ Hạo không ngờ lại là Hoàng Kim Thánh Long. Khí thế của Bối Bối đã tăng đến đỉnh điểm, chân trái bước về phía trước một bước, hét lớn: "Phách Hoàng, Lôi Vực!" Chu Y ở dưới đài thấy một màn này không khỏi che mặt, trong lòng tức giận không thôi. Đám nhỏ này rốt cuộc còn giấu cô bao nhiêu chuyện nữa đây? Trên sàn đấu, một quầng sáng màu ánh kim mang theo lôi điện không ngừng lan tỏa ra xung quanh, nháy mắt đã bao phủ một phạm vi với đường kính chừng 20 thước. Càng khủng bố hơn chính là những tia sáng kia như những cơn sóng dữ không ngừng cắn nuốt và hấp thu những phiến Hoàng Kim Diệp của Diệp Vô Tình. Bối Bối hét lớn, chân phải dậm mạnh về phía trước, lôi vực nháy mắt dâng cao nhưng đồng thời cũng nhạt đi và biến mất. Cả người Diệp Vô Tình bị từng tia điện quang màu vàng bao phủ, tê dại. Bối Bối đưa tay ra trước ngực làm thành động tác cực kỳ quen thuộc khi sử dụng Khống Hạc Cầm Long, sau đó đẩy về phía đối phương, một lượng lớn lôi điện màu vàng nhanh chóng bao phủ lấy Diệp Vô Tình. Diệp Vô Tình cũng nổi giận gầm lên một tiếng, từng tia sáng màu ánh kim không ngừng bắn ra, khắp nơi vang lên tiếng nổ, gã đang điên cuồng công kích mọi thứ. Nhưng năng lực của Bối Bối hoàn toàn vượt xa dự đoán của gã, lôi vực ấy dần dần di chuyển áp bức đến ngay trước người gã. Bối Bối hét lớn, chân phải dậm mạnh về trước, lôi vực nháy mắt dâng cao nhưng đồng thời cũng nhạt đi và biến mất. Cả người Diệp Vô Tình bị từng tia điện quang màu vàng bao phủ, khiến gã hoàn toàn tê dại. Có thể thấy, sức mạnh của Bối Bối là vô cùng mạnh mẽ đúng không nào? Sở dĩ vị đội trưởng của Sử Lai Khắc mạnh như vậy là bởi hắn có một thân phận khác, chính là truyền nhân của Long Thần Đấu La Mục Lão. Chính vì điều này cho nên việc anh ấy kích phát ra sức mạnh Hoàng Kim Thánh Long là hoàn toàn dễ hiểu phải không các bạn? Video đến đây là hết. Nếu tò mò về diễn biến tiếp theo của trận đấu, đừng quên ấn theo dõi kênh để biết thêm chi tiết nha. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại các bạn.